Xin chào các bạn đã quay trở lại kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Tiếp theo tôi xin đọc truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 12 Đan Thành phần 2. Trong lòng Trầm Tường hô một tiếng, chỉ thấy 5 hạt lưng đan trong đan lô nhất thời bị một đoạn bạch khí bao lại. Đây là hơi nước khi hong khô lượng nước bên trong đang rượt mà ra. Trầm Tường đầu đầy mồ hôi, xem ra rất là uể oải. Dù sao hắn là liên tục phóng thích hỏa diễm cùng lực lượng tinh thần, suýt chút nữa tiêu hao sạch chân khí. Rốt cuộc thành công. Không ngờ dùng một ngày thời gian, quả nhiên luyện đan rất cần thời gian. Trầm Tường hơi cảm thán một tiếng. Trầm Tường mở lò luyện đan ra, nhìn khí vũ bên trên mặt 5 hạt tôi thể đan tán đi, lộ ra 5 hạt tôi thể đan trắng như tuyết. Hắn không khỏi nhếch miệng nở nụ cười. Trước đó hắn cũng ăn qua tôi thể đan, chỉ bất quá hắn cảm thấy những đan dược kia không tốt bằng hắn luyện chế. Nếu như những lão luyện đan sư biết hắn một ngày luyện liền thành công luyện chế ra tôi thể đan, nhất định sẽ tự tư đến chết. Phải biết rất nhiều người không có 3 năm, 5 năm là rất khó thành công luyện thành đan dược. Cho dù là thiên tài nhất cũng cần một nửa năm hoặc 1 năm. Hơn nữa đều là thử nghiệm một lần luyện chế được 1 hạt. Nhưng lần thứ nhất Trầm Tường liền thành công liền luyện chế ra 5 hạt. Điều này nếu để cho những lão luyện đan sư biết, nhất định sẽ hù chết một mảnh lớn. Đừng nói những lão luyện đan sư này, ngay cả Tô Mỹ Giao cùng Bạch U U cũng bị thiên phú luyện đan này của Trầm Tường hù sợ. Các nàng nhìn tôi thể đan trên tay mình đều là khó có thể tin được. Kha, Mỹ Giao tỷ, trước ngươi còn nói ta 1 năm nửa năm, nhưng ta 1 ngày liền luyện ra, các ngươi nên thưởng cho ta thứ gì đi. Trầm Tường kiêu ngạo mà cười nói. Tô Mỹ Giao cũng rất là vui vẻ, nũng nịu hỏi. Cái kỳ Trầm công tử muốn 2 tiểu nữ tử chúng ta thưởng ngươi thế nào nào? Trầm Tường 2 tay ôm ngực cười xấu xa nói. Cho hôn 1 cái là được. Nghĩ khá lắm. Bạch U U lạnh lùng nói, liền trở lại trong giới chỉ. Mà Tô Mỹ Giao lại cười quyến rũ đi tới gần. Môi anh đào mềm mại, tại hôn một thoáng trên gò má Trầm Tường, cười nói. Hảo đệ đệ, ngươi phải tiếp tục cố gắng, tuyệt đối đừng kiêu ngạo. Trầm Tường vốn chỉ là đang nói đùa, nhưng không nghĩ tới đại mỹ nhân nũng nịu này dĩ nhiên thật sự hôn một cái vào má mình. Tô Mỹ Giao thấy Trầm Tường si ngốc, che miệng cười quyến rũ. Sau đó trở về trong giới chỉ. Trầm Tường hít sâu một hơi, người cố dư hương thấm vào lòng người này. Trong lòng sảng khoái, nói không ra, hắn thì thào nói. Quả nhiên là yêu tinh, ta dĩ nhiên tinh thật thuần hơn rất nhiều. Hắn sờ sờ chiếc nhẫn trên tay, giống như khuôn mặt tình nhân âu yếm, vì để cho 2 tiên nữ trong giới chỉ sớm ngày khôi phục thực lực, hắn nhiệt tình 10 phần. 1 hạt tôi thể đan là 700 đại linh thạch. Lúc này Trầm Tường có 5 hạt, có thể bán 3.500 đại linh thạch. Nhưng hắn vẫn kiếm bộn rồi. Huống chi còn có một phần tài liệu vẫn chưa có luyện. Nếu như thành công, đây cũng là 3.500 đại linh thạch. Trước đó, thời điểm Trầm Tường đọc sách, trên sách nói một phần tài liệu có thể luyện ra 5 hạt tôi thể đan. Cho nên vừa bắt đầu hắn chính là lấy mục tiêu 5 hạt đi luyện chế. Nhưng hắn không biết là một lò 5 hạt đó là dưới tình huống lợi dụng tài liệu đến cực hạn.
Chỉ có luyện đan sự ngộ tính cực cao mới có thể nắm giữ được trong nháy mắt ngưng đan kia. Thời cơ kia là trọng yếu nhất. Khống chế lực lượng tinh thần, khống chế hỏa hầu đều phải từ trong đan lô biến hóa mà làm ra thay đổi vi diệu, bằng không sẽ thất bại trong gang tấc. Tôi thể đan có trợ giúp rất lớn đối với rèn luyện thân thể, nhưng chỉ hạn chế dưới phàm võ cảnh tầng 3. Bây giờ Trầm Tường là phàm võ cảnh tầng 5, tôi thể đan này đối với hắn cũng không có trợ giúp được bao nhiêu, nhưng cũng có thể làm cho hắn nhanh chóng khôi phục chân khí. Trầm Tường ăn một hạt, chân khí trong cơ thể nhất thời khôi phục hơn nữa, sau đó cất ký 4 hạt, hắn muốn đưa đi cho Trầm Thiên Hộ xem thử. Hương vị không tệ, nhưng ta một lần ăn hết 700 đại linh thạch a. Trầm Tường có chút đau lòng, sau đó chạy đến thư phòng của phụ thân hắn. Lúc này đêm đã khuya, Trầm Thiên Hộ lại không ngủ, vẫn còn đang ở trong thư phòng nghiên cứu một ít võ học. Đây là thói quen của hắn. Tường Nhi, đã chết thế này có chuyện gì không? Trầm Thiên Hộ ngửi được một cỗ xú khí trên người Trầm Tường, nhất thời nhíu mày. Trầm Tường nhếch miệng cười nói: Ha, con nói luyện được đan dược, trước tiên liền cho cha nếm thử. Cái gì? Trầm Thiên Hộ chợt đứng lên, con mắt trợn lên, một mặt không tin. Hắn vốn cho là Trầm Tường ít nhất phải 10 năm, 8 năm mới luyện chế ra, nhưng không nghĩ tới chỉ là một ngày. Trầm Tường lấy ra 4 hạt tôi thể đan trắng như tuyết, đưa cho Trầm Thiên Hộ. Trầm Thiên Hộ mở to miệng, một mặt không tin nhìn 4 hạt tôi thể đan trắng như tuyết kia. Vẫn còn nóng. Trầm Thiên Hộ bị khiếp sợ đến đầu óc trống rỗng, bởi vì hắn khó có thể tin tưởng được nhi tử của mình dĩ nhiên dùng một ngày liền lĩnh ngộ cơ bản của luyện đan. Đây cũng là thiên tài ngàn năm có một. Loại tuyệt thế thiên tài này mặc dù là bảo bối của rất nhiều thế lực, nhưng cũng là đối tượng để các thế lực đố kỵ. Có người muốn mượn hơi, cũng có người muốn ám sát. Trầm Thiên Hộ hít sâu một hơi, bình ổn hưng phấn trong lòng, nói rằng phẩm chất so với linh đan cát còn tốt hơn nhiều. Chí ít có thể bán 800 đại linh thạch một hạt. 4 hạt tôi thể đan này ta trước tiên nhận lấy, cầm đổi thành linh thạch, sau đó mua giúp ngươi một ít cây non lương dược. Từ Trầm Tường có thể thúc đẩy linh dược phát triển, luyện chế ra linh đan, đây chỉ là ngăn hắn mấy ngày, nhưng Trầm Thiên Hộ lại biết tương lai nhi tử hắn tất nhiên có thể trở thành một đan dược tông sư. Còn bây giờ không thể nóng vội, trước tiên thông qua luyện chế đan dược phàm cấp hạ phẩm, chờ con cảm thấy thời điểm trứng mùi liền luyện loại cao cấp hơn. Trầm Tường gật đầu, hắn quay lại nghỉ ngơi. Sau khi khôi phục lực lượng tinh thần, hắn liền đem luyện một phần dược liệu cuối cùng. Ngày thứ hai, Trầm Tường dậy thật sớm, nghĩ đến có thể luyện chế ra tôi thể đan, hắn cũng có chút hưng phấn. Sau khi có một lần kinh nghiệm thành công, lúc này hắn ngựa quen đường cũ, rất dễ dàng để đến giai đoạn ngưng đan cuối cùng. Trong đan lô đã tạo thành 5 đám thuốc bột dung hợp lại cùng 5 đoàn linh khí. Lúc này Trầm Tường rất ung dung, không giống lần trước cảm thấy lực lượng tinh thần cùng chân khí muốn tiêu hao sạch như vậy. Thành! Trầm Tường thở phào nhẹ nhõm, mở nắp lò luyện đan, lấy 5 hạt tôi thể đan ở bên trong. Một lò này chỉ dùng 2 canh giờ. Trong khoảng thời gian này, Trầm Tường chỉ chăm sóc linh dược, sau đó luyện chế linh đan. Lúc này hắn không chỉ là luyện
chế tôi thể đan, còn luyện chế đan dược phàm cấp hạ phẩm hồi khí đan, kim sang dược, giải độc đan, ngưng khí đan vân vân. Tuy rằng mỗi lần bắt đầu luyện đều sẽ thất bại, nhưng rất nhanh hắn lại bắt được quy luật mà luyện chế thành công. Tôi vừa đọc xong tập 12 Đan Thần phần 2 trong truyện Ngạo Thế Đan Thần. Ở video tiếp theo, tôi xin đọc tiếp tập 13 có tựa đề Tranh đoạt tộc trưởng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và xin mời các bạn tiếp tục nghe ở tập tiếp theo của truyện Ngạo Thế Đan Thần. Xin chào và hẹn gặp lại.